Chúng ta bước vào nhà, nghe một cái âm thanh nhạc nền rất là hay và bao trùm khắp không gian, nhưng mà không thể tìm ra được cái loa hay là vật phát âm thanh nào cả. Tại sao có rất là nhiều người có cái thói quen mở cái tivi lên để im đó cho nó phát tiếng ra ở trong nhà? Hay là tại sao chúng ta lại thích ở gần sông suối? Đôi khi có những văn phòng làm việc phải có một cái thủy luân để nước chảy róc rách trước mặt. Nhưng mà đương nhiên chúng ta không thể góc nhà nào chúng ta cũng có một cái loa khắp các không gian. Âm thanh hay chính là cái âm thanh mà chúng ta đứng góc nào chúng ta cũng sẽ nghe thấy, cảm nhận thấy cùng một cái cường độ. Vậy thì đâu là cái giải pháp tối ưu cho cái việc là phát tán âm thanh khắp mọi nơi trong không gian mà không sử dụng quá nhiều loa? Như Jess đã từng nói thì con người chúng ta không có quen ở trong một cái không gian nào mà nó im bặt, không có một cái tiếng nào cả. Chúng ta không sinh ra với cái âm thanh như vậy, nhưng chúng ta sinh ra hàng triệu năm trước với một cái âm thanh background, âm thanh nền xung quanh thiên nhiên của mình. Và cho tới tận ngày nay, con người hiện đại chúng ta vẫn cảm thấy rất là thoải mái ở trong một cái thể loại âm thanh nền đó. Video clip ngày hôm nay Jess sẽ thảo luận, nói chuyện với các bạn về những loại âm thanh nền. Và ở cuối clip Jess sẽ bật mí cho các bạn một cái giải pháp tuyệt vời để phát ra cái loại âm thanh này ở trong không gian nội thất. Mọi người nhớ xem đến cuối để Jess có thể giải đáp được cái thắc mắc ở đầu clip nha. Đây là âm thanh mà Jess mở lên khi làm việc. Đó gọi là pink noise, tiếng Việt chắc là tiếng ồn hồng. Thì cái tiếng pink noise này nó là tổng hợp tất cả các âm thanh mà chúng ta có được ở trong thiên nhiên, nhưng mà cái tần số thấp nó sẽ áp đảo cái tần số cao. Tóm lại, đây là một loại âm thanh nền rất là phổ biến để chúng ta có thể tập trung làm việc hay là học tập. Thì Jess hay chọn cái tiếng mưa rơi, đặc biệt là tiếng mưa rơi ban đêm, tại vì tiếng mưa rơi ban đêm nó sẽ không có bao gồm những cái tiếng khác ở ban ngày hoạt động của con người. Thì đây là một cái playlist mà mình đã sử dụng rất là nhiều năm nay và cảm thấy rất là hiệu quả. Ngoài tiếng ồn hồng ra thì mọi người sẽ rất là hay nghe cái thuật ngữ white noise, tiếng ồn trắng. Tiếng ồn trắng giống như là tiếng nhiễu tivi á. Đây cũng là một cái loại âm thanh nó khiến cho mình tập trung được, tại vì nó cứ đều. Ngoài ra còn có brown noise là một cái thể loại tiếng ồn trắng được lọc lại, còn lại những cái tiếng tần số thấp, ví dụ như là tiếng sấm chớp hay là những cái cơn mưa nặng hạt. Còn có cả green noise là những cái tiếng đại dương hay tiếng suối chảy. Thì đây là tổng hợp những cái loại tiếng âm thanh nền mà chúng ta có thể sử dụng để tăng cái hiệu suất làm việc của chúng ta lên khi mà ở trong một cái không gian yên tĩnh. Ngoài ra có nhiều trường hợp thì họ cũng sử dụng những cái loại tiếng ồn nền này để chúng ta có thể ngủ ngon được nữa. Ngoài các loại âm thanh nền đó ra thì phổ biến hơn mọi người cũng sẽ sử dụng những cái loại nhạc không lời á. Đó cũng là một cái giải pháp để làm cho không gian lãng mạn hơn và có cảm xúc hơn rất nhiều. Theo Jess thì trong một cái không gian nội thất có bất cứ một cái góc nào cũng có background music, background noise thì nó rất là lý tưởng. Nhưng mà đương nhiên chúng ta không thể góc nhà nào chúng ta cũng có một cái loa, thì thứ nhất là nó không có được đẹp về thẩm mỹ. Nếu mà các bạn chọn những cái loại loa mà nó âm trần như là các sảnh khách sạn chẳng hạn thì nó cũng sẽ làm cho cái trần của mình nó nát ra thêm, tại vì trên trần như Jess đã nói có rất là nhiều cái thiết bị rồi. Nhưng chúng ta thêm các cái loa mà vì chúng ta muốn có âm thanh nền, nhạc nền ở khắp mọi nơi thì chúng ta lại càng phải bố trí nhiều cái loa nhỏ hơn. Tại vì như Jess cũng đã từng nói ở trong cái series âm học á, thì càng nhiều loa nhỏ nó sẽ tốt hơn rất nhiều so với lại một vài loa lớn, tại vì âm thanh nó sẽ tản ra đều ở trong khắp các không gian. Âm thanh hay chính là cái âm thanh mà chúng ta đứng góc nào chúng ta cũng sẽ nghe thấy, cảm nhận thấy cùng một cái cường độ. Đối với mình thì từ cái lúc bước vào nhà, từ lúc bước vào cái entrance của mình, foyer, chúng ta nghe background music, âm thanh là ngay lập tức chúng ta sẽ có cảm xúc đồng bộ với lại các cái giác quan khác, từ mắt, mũi, ngửi mùi hương cho tới cái cảm giác về da của mình, cảm nhận nhiệt độ chẳng hạn. Thì âm thanh là một cái thứ chuyển đổi cảm xúc rất là nhanh, cho nên là cái chỗ mà bước vào nhà một cái có âm thanh nhạc nền nhẹ nhẹ lên cũng là một thứ mà Jess cảm thấy nó làm cho không gian của mình nó trở nên tuyệt vời hơn rất là nhiều. Vậy thì đâu là cái giải pháp tối ưu cho cái việc là phát tán âm thanh khắp mọi nơi trong không gian mà không sử dụng quá nhiều loa? Hôm nay Jess sẽ giới thiệu cho mọi người một cái giải pháp loa vô hình. Đó chính là chiếc loa Amina tới từ Anh, do cơn bão số nhập khẩu về và cung cấp. Thì tất cả những cái thông tin liên quan tới cái loa này và cơn bão số nhà cung cấp và cái showroom của họ ở đâu thì Jess sẽ để ở bên dưới description, và để Jess nói cho các bạn thêm một chút xíu về chiếc loa mà Jess gọi là vô hình này. Đây chính là chiếc loa vô hình mà Jess muốn giới thiệu. Tại vì trong kiến trúc hay nội thất á, chúng ta set up nhiều loa quá đôi khi nó cũng sẽ ảnh hưởng đến thẩm mỹ. Mà với cái mục đích chỉ để chơi nhạc nền hay để tạo ra âm thanh nền thôi á, thì theo Jess đây là một trong những giải pháp tốt nhất. Chiếc loa này đặc biệt ở chỗ là chúng ta có thể gắn âm vào tường,
và chúng ta sẽ tô chết và fix cái tường đó lại, và cái sản phẩm cuối cùng là chúng ta sẽ có một bức tường phát ra âm thanh. Thì đây là một cái điểm rất là đặc biệt từ cái bộ loa này, và nó cũng sẽ không phải là một cái kiểu loa phát âm thanh từ một điểm. Chiếc loa này nó sẽ phát tiếng từ cả cái bề mặt này ra, vì vậy cho nên âm thanh được tràn ra ngoài rất là đều và hay, đặc biệt là dành cho background music. Chiếc loa này nó sẽ có 2 dòng để phù hợp cho các bề mặt khác nhau, như là gỗ, đá, kim loại hay thạch cao. Là một cái giải pháp tuyệt vời trong nội thất để chúng ta có thể có được cái âm thanh phát ra mà không có show và lộ ra những cái nguồn phát âm thanh. Ở phía sau này, cái kết cấu của cái loa nó rất là đơn giản, và cái bề mặt của nó cũng rất là mỏng và nhẹ để chúng ta có thể dễ dàng lắp đặt. Tuy nhiên là để lắp đặt được cái này, nó cần phải có những cái người chuyên gia. Những cái bên đơn vị âm học chuyên nghiệp họ sẽ thi công, họ sẽ lắp đặt đúng cái vị trí âm thanh phát ra đúng với lại cái chỉ dẫn kỹ thuật của hãng. Tại vì khi mà chúng ta lắp đúng á, thì cái tuổi thọ của cái loa nó sẽ bền hơn. Tại vì mọi người sẽ băn khoăn về cái chuyện là khi mà nó âm trong tường á, thì chúng ta sẽ bảo trì bảo hành như thế nào. Vì Amina cam kết bảo hành cái loa này 10 năm trời, cho nên là Jess nghĩ là đây cũng là một cái thời gian bảo hành cho mọi người yên tâm. Cho nên là cái loa này cần phải được lắp đặt bởi những kỹ thuật viên chuyên nghiệp chuyên lắp cái loa này, thì khi đó nó sẽ đúng với thông số kỹ thuật của loa. Và cái hệ thống loa này có 2 lớp bảo vệ, nó đảm bảo cho cái tính bền của nó theo thời gian. Đối với các cái vị trí lắp á, thì đương nhiên là nó sẽ tùy vô cái thiết kế nội thất của chúng ta. Vì là nó âm tường cho nên cái vị trí lắp của nó cũng rất là đa dạng. Có thể chúng ta lắp âm trần cũng được, âm tường cũng được, ở bất cứ một cái nơi nào mà chúng ta cảm thấy là không có ảnh hưởng tới những cái kết cấu khác ở trong nhà, thì chúng ta đều có thể lắp đặt được cái loa này. Ngoài cái background music ra, những cái nhạc nền hay âm thanh nền mà Jess có nói á, thì chiếc loa này phát ra những cái âm nhạc foreground music cũng rất là hay. Mọi người có thể tới showroom của Cơn Bão Số để trải nghiệm âm thanh của nó. Và nếu các bạn mua thì đừng quên nhắc tới Cat Studio để có được những cái ưu đãi hấp dẫn nha. Trong nội thất thì có rất là nhiều các cái yếu tố để chúng ta nhắc tới, nhưng mà âm thanh là một trong những thứ mà Jess rất là mê, cho nên là tụi mình có nguyên một cái series về âm học ấy, kết hợp cùng Cơn Bão Số để cho các bạn những cái kiến thức liên quan đến âm học rất là hữu ích và gần gũi. Mọi người đừng quên check thêm những cái tập khác nữa ở trong cái series này, và bật mí cho mọi người biết là tập tiếp theo trong series này Jess sẽ làm về phòng giải trí trong nhà cùng với những công nghệ tối tân nhất bây giờ đang có mặt ở Việt Nam. Mọi người đừng quên bấm like ở bên dưới, và nếu ai chưa subscribe thì nhớ subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của tụi mình. Hy vọng là mọi người thích nội dung ngày hôm nay. Chào tạm biệt mọi người.